Xin chào tất cả các bạn đến với Cuba. Thủ đô La Habana là nơi thu hút hàng triệu khách du lịch mỗi năm tới Cuba. Với vẻ đẹp rất cổ kính của mình, khi đến đây các bạn có cảm giác là ở La Habana thời gian như ngừng trôi và được quay trở lại quãng thời gian khoảng cả thế kỷ trước. Đặc biệt khu phố cổ là nơi mang rất nhiều ý nghĩa về lịch sử của Cuba. Cũng chính vì lý do đó mà khu phố cổ ở thủ đô La Habana được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 1982. Những nhân vật chính làm nên cái vẻ đẹp rất cổ điển của khu phố cổ ở thủ đô La Habana là những ngôi nhà có khi đã lên tới hơn 100 tuổi. Vẻ cổ điển của những ngôi nhà này thực sự đã có một sức hấp dẫn rất là đặc biệt đối với du khách và chúng đã tạo nên một sự độc đáo trong cái vẻ đẹp chung của thủ đô La Habana. Tuy nhiên bên cạnh đó chúng cũng tiềm tàng những rủi ro và nguy hiểm nhất định. Những tòa nhà xuống cấp kiểu này các bạn có thể tìm thấy ở rất nhiều nơi ở trong khu phố cổ thủ đô La Habana. Có những ngôi nhà mà sập xệ rồi và họ chỉ dùng những cái thanh gỗ để chống một cách rất là sơ sài như thế này để cho những tấm bê tông không rơi xuống đất. Có những công trình, ví dụ công trình này các bạn thấy nó đã bị mất một phần rồi và nó có thể rơi xuống, phần còn lại có thể rơi xuống vào bất kỳ lúc nào, nên là khá nguy hiểm cho những người đi lại qua chỗ này. Đây là cái lan can của một gia đình, còn ở dưới thì mọi người cứ đi lại bình thường, còn không có chuyện gì xảy ra. Bên cạnh những ngôi nhà rất là sập xệ này, có thể phải đổ bất kỳ lúc nào thì người dân vẫn sống và sinh hoạt bình thường. Trước đây đã từng là một ngôi nhà rất là đẹp, nhưng bây giờ đã xuống cấp một cách trầm trọng rồi. Ở đây người ta cũng tìm cách người ta dùng một cái thanh gỗ để chắn cho nó cái lan can khi nó đã rơi xuống. Có những tòa nhà kiến trúc rất là đẹp, tức là chúng ngày xưa chúng đã từng có thể là khách sạn, có thể là một cái tòa nhà chính phủ, văn phòng, cái có một cái chức năng nào đó, một kiến trúc rất là đẹp. Tuy nhiên theo thời gian thì mọi cái đều cũng bị hao mòn cả. Còn trong cái tòa nhà đã đổ nát này, đây không thể còn gọi là tòa nhà được nữa mà chỉ là một cái đống đổ nát thôi, thì mọi người vẫn dùng một phần nào đó còn lại để, ví dụ đây người ta bán quán, những chiếc xe cổ này và những cái tòa nhà cổ ở thủ đô La Habana là một cái vẻ đẹp rất là đặc biệt, đặc thù, chỉ có ở Cuba, chỉ có ở thủ đô La Habana thôi. Tuy nhiên cổ điển quá cũng không tốt lắm, tại vì như các bạn thấy, ví dụ các bạn thấy ngôi nhà này chẳng hạn, cửa đã nát hết rồi, có thể đây là cái cửa người ta làm lại bằng những cái tấm gỗ
Bên trong này các công trình ở bên mái cũng không còn nữa, đã bị sập hết rồi. Và bây giờ người ta lấy làm nơi để đỗ xe, chứng tỏ là vẫn có sinh hoạt của mọi người diễn ra. Do vậy mà khá là nguy hiểm, tại vì mình không biết là những cái công trình đó nó có thể sập vào lúc nào. Còn ngôi nhà này thì chắc là không còn từ nào để tả nữa, tại vì là nó đã nát hết một phần rồi, một phần lớn là nó đã đổ nát rồi. Tuy nhiên cái tầng trên kia là vẫn có người ở. Bên cạnh đó thì cũng có một vài tòa nhà đã quá cũ nát rồi và họ không thể ở được nữa, họ phải bỏ những tòa nhà này. Còn ở đây thì là ngôi nhà này thì nước non chảy xuống đây. Ví dụ ngôi nhà này chẳng hạn thì họ một nửa đã hỏng rồi, nửa bên trái đã hỏng hết rồi, họ không ở nữa và chỉ còn nửa bên phải nữa thôi. Tình trạng nhà xuống cấp ở đây các bạn thấy rất là khá là đáng báo động. Những công trình đã quá tồi tàn, đã quá cũ nát và đã để lại rất nhiều dấu vết của thời gian. Và cái tòa nhà vàng vàng này, đây là cái tòa nhà thậm chí bây giờ người ta đã còn bỏ hoang, bên trong phải không có người sống, cửa nẻo đã hỏng hết rồi. Nhiều khu ở thủ đô La Habana thực sự chỉ còn là những cái đống đổ nát. Và khi vào đây thăm, cảm giác như là ở đây đã xảy ra động đất hay là một cái gì đó. Chỗ này phải có chắn. Còn nhà này thì không có, chỉ có một cái cột gỗ chống tạm bợ thôi. Theo thống kê thì ở thủ đô La Habana có 10 căn nhà thì có 7 căn nhà xuống cấp trầm trọng và cần phải được sửa chữa. Và từ năm 2000 đến năm 2013 có tới gần 4.000 căn hộ đã bị sập một phần hoặc sập hoàn toàn. China or Japan? Korea. Where are you from? Cuba, Rocky. I have another building in the corner. It's the same. You can make it fur here. You know, because you want to see many buildings broken. You know, for Cuba, it's nice, it's beautiful. The building is broken, for it's beautiful. It's a part of the history. You know, where you're from? Vietnam. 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 Oh, this is Cuba. Is the country is very security. Yes. It's a very nice for walk around. Việc bảo trì và tu sửa những căn hộ đã quá cũ kỹ và sập xệ ở thủ đô La Habana thực sự là một cái trở ngại rất là lớn vì nhiều các cái lý do khác nhau, kể cả mặt kinh tế lẫn về mặt khí hậu. Cuba nằm ngay trên đường bão ở biển Đại Tây Dương nên ở đây mưa lớn xảy ra khá thường xuyên trong năm. Ngoài ra thỉnh thoảng Cuba cũng hứng chịu những trận bão rất là lớn. Thêm vào đó nhiệt độ cao, do vậy quá trình xuống cấp của các căn hộ ở đây càng được đẩy nhanh thêm. Về mặt tài chính thì do những khó khăn về mặt kinh tế gây nên bởi cấm vận của Mỹ, thế nên chính phủ Cuba thiếu những khoản chi phí nhất định để bảo trì và tu sửa những ngôi nhà đã xuống cấp. Bên cạnh đó thì việc thiếu nguyên vật liệu xây dựng cũng là một cái trở ngại rất là lớn trong việc bảo trì và tu sửa những căn hộ này. Ở thời điểm hiện tại thì Cuba đang ở trong tình trạng là thiếu nhà cho người dân ở. Tại vì trong khu vực này thì ngày càng có nhiều ngôi nhà cổ
trở nên không thể sống được nữa. Những người bị bắt buộc phải di rời khỏi nơi ở của mình tại vì căn hộ đã quá xuống cấp, không thể ở được nữa thì không có chỗ ở mới. Còn đại đa số người dân thì không còn sự lựa chọn nào khác là phải tiếp tục sống ở trong cái căn hộ mà đã xuống cấp rất trầm trọng rồi và có thể sụp đổ vào bất kỳ một lúc nào. Thế nên ở đây hàng năm vẫn xảy ra những tai nạn đáng tiếc liên quan đến sập nhà, dẫn đến cái chết của rất nhiều người. Đứng ở trên cái ban công có cảm giác là nó lao xuống bất kỳ lúc nào, tại vì nó đã bị nghiêng rồi, chứ không được thẳng nữa. Hola. Hola. Cái lan can này đã sập sệ lắm rồi. Một phần đã bị phá đi để thay bằng cái cột gỗ. Không biết còn trụ bao lâu nữa, trông rất là sập sệ rồi. Còn tòa nhà này đã từng có ban công. Các bạn có thể thấy ở các cửa sổ đấy, bây giờ họ đã phá hết tất cả các ban công đi rồi. Ở một số nhà thì họ còn xây chịt vào, ví dụ ở đây họ còn xây cái gạch ba banh để chịt vào. Đây đã từng là một tòa nhà rất là đẹp, mà nếu mà có ban công nữa thì là ngồi ngắm cảnh, phóng tầm mắt xuống phố cổ ở Havana thì rất là tuyệt vời. Tòa nhà này đã từng là một khách sạn rất là sang trọng và rất là đẹp. Tuy nhiên nó cũng phải khuất phục trước gánh nặng của thời gian. Những gì còn lại của tòa nhà này bây giờ chỉ là những cột bê tông chống trơ. Và xung quanh chỗ này không có cái gì để che chắn bảo vệ hết. Và người dân như bạn thấy vẫn tụ tập ở dưới. Có một gì đó khá là rủi ro. Nếu nhìn cái khung cảnh này có thể ta sẽ nghĩ ngay đây là đã từng xảy ra chiến tranh hoặc động đất. Nhưng không. Đây là phố cổ của thủ đô Havana của Cuba. Hola.
Việc thủ đô La Habana rất là đẹp, rất là cổ kính. Và thực sự có một cái gì đó đặc thù mà các bạn chỉ có thể tìm thấy ở Cuba thôi. Và đó là một việc thì không thể bàn cãi được. Cuba nói chung và thủ đô La Habana nói riêng thực ra là một địa điểm rất là an toàn về mặt an ninh. Ở đây các bạn có thể đi lại thoải mái mà không gặp bất kỳ một vấn đề, không gặp một trục trặc gì cả về an ninh. Rất là an toàn. Tuy nhiên, về mặt kiến trúc thì nhiều nơi là một cái mối đe dọa cho khách du lịch. Tại vì khi mà đi qua những cái ngôi nhà rất là cổ, rất là xuống cấp và đã sập xệ và chỉ trực rơi xuống như thế này thì là các bạn không thể biết được là nó mang lại những cái rủi ro và những nguy hiểm nào. Như các bạn thấy thì cái nhà này bây giờ vẫn còn có người ở, và bây giờ cái lối ra vào đây họ phải chống bằng những cái cột bằng gỗ như thế này. Không biết ở cái nó chịu được bao lâu nữa. Trông có vẻ rất là sập xệ rồi. Chống ở khắp nơi, ở trong này cũng chống lên. Họ dùng những cái giàn giáo bằng gỗ để chống một cách tạm bợ để cho những cái này nó khỏi sập. Hola. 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 Wow. Are you from? Vietnam. Vietnam? Vietnam, yeah. Habla bien español. Hablo poco español. Và các bạn hãy nhìn thấy cái cầu thang cuốn này đã tan nát rồi. Bây giờ họ không sử dụng được nữa mà họ vào cái lối khác. Vietnamitas son los reyes escondidos. ¿Eh? Los reyes escondidos. Rồi, ¿Viste eso? ¿Viste la escalera esa? No, no, eso tiene más años que... ¿Tú vives aquí? Aquí. Ah, casa. Sí. Casa. Esa familia. Mi esposa, mi niño, mi hermano y mi hermano. Ah. Niños. Ese es el boyman. Ah, tus niños. Ah, familia. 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 Mujer. Esposa, mi hermana y mi... Ah, hermana. Mujer. Niños. Để như các bạn vừa nghe giới thiệu thì ở dưới, tầng dưới này là nhà của anh bạn này, ở cùng em gái, một vợ và một con. Còn ở bên trên này công trình không thể tồi tàn, không thể tan nát được hơn nữa. Bây giờ mình sẽ đưa các bạn lên tận đây để chứng kiến tận mắt cái công trình này. Ở đây nước chảy tại vì nó quá là cũ kỹ rồi, nước dột ở trên này xuống ấy. Cửa. Hola. Arriba. Ở đây đã từng là cái cầu thang cuốn, cho các bạn xem này.
Nhưng tại vì nó quá là già rồi, thế nên bây giờ người ta phải làm một cái mới bên cạnh này để đi lên trên. Không thể tưởng tượng nổi. Cảm thấy thật tội nghiệp cho những người dân sống ở xung quanh này. Ôi, đi vào cái khu này không khác gì là một cái sự mạo hiểm và một cái trò chơi mạo hiểm. Đây song song là cái đã từng là cầu thang. Ở đây là nhà của người dân. Đây cái cầu thang đây. Có một chú mèo đang nằm nghỉ. Còn đây là toàn cảnh xung quanh đời sống của họ. Chỉ biết thở dài. Hola. Mirando cómo está. Hola. Các bạn thấy người dân Cuba rất là niềm nở, rất hiếu khách, mà họ thậm chí còn mời vào để chụp ảnh, để quay phim, chứ đừng nói là phải xin phép nữa. Toàn bộ khung cảnh. Và ở dưới kia như chúng ta vừa tìm hiểu thì là cái ngôi nhà, cái tầng dưới cùng là ngôi nhà của anh bạn đó. Và cũng chính vì người dân Cuba rất là hiếu khách, thế nên là ở trong khung cảnh rất là tồi tàn như này, nhưng mà cô ấy vẫn mời mình vào uống cà phê. Hola. Mercedes. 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 Vamos a hacer café. Café cubano. Café cubano. Sí. Chúng ta xem cách cái cô nấu cà phê đãi khách. Cà phê kiểu Cuba. Cubano. Siéntate, ¿quieres sentarte? ¿Puedes sentarte? Estoy haciendo una limpieza en la cocina. En su casa viven cuántas personas? 6 personas. 6 personas. ¿Qui son las personas? Bueno, mis 2 hijas, mis 3 nietos y yo. Trong này có 6 người đang sống, cô ấy là một này. Dos niños. 3 niños. Tres niños. 3 người con của cô ấy, 3 con riêng và 2 người cháu nữa. Như vậy là tổng cộng là 6 người sống ở trong căn hộ này. Piano. Đây là toàn bộ nội thất trong nhà của cô ấy. Ngôi nhà rất là nhỏ, trên cái tầng cao nhất của ngôi nhà rất là tồi tàn mà chúng ta vừa vào xem. Ngôi nhà đã sập xệ, cũng rất là cũ kỹ rồi. Nhà không có gì khang trang. Người Cuba uống rất nhiều đường cho vào cà phê. Si azúcar. Si azúcar. ¿Lo quieres sin azúcar? ¿Tú sin azúcar? ¿Amargo? Ya, entonces no problema. Mình xin uống là không uống đường. Tan amargo. Cốc cà phê Cuba của cô Mercedes. Sin azúcar me dijiste. ¿Es amargo? Gracias. Ya. Yo con un tin de azúcar. Un poquito de azúcar. Un poquito. De hecho, no. De hecho. Sí, porque es amargo. No tanto, pero bueno. Vamos a echar azúcar. Muchas gracias. Buen provecho. Brindamos un café. Salud.
¿Te gusta? Me gusta. Café. Un café. Nói chung khi nhìn những cái cảnh người dân Cuba sống trong cái tình trạng như này thì mình không khỏi có một chút gì đó rất là bâng khuâng, rất là áy náy. Tuy nhiên bên cạnh đó thì cũng phải nói là rất khâm phục cái sự dẻo dai của người dân Cuba. Họ sống trong những điều kiện như thế này, tuy nhiên như các bạn thấy thì là tâm trạng rất là vui vẻ, rất là thoải mái và có gì đó rất là yêu đời. Fíjate como yo lo hice ahí. Tú estás joven. Mira, esto. Oh no. So. Eso se cayó. Se cayó. Các bạn hãy nhìn đây, một phần của cái mái nhà đã bị sụp xuống rồi, một phần rồi. Và ở đây là thống thiên cả ở giữa trần nhà. Các bạn có thể tưởng tượng được. Và dưới đây là những con phố ở thủ đô Havana. Camina y se Cuba. Ay, da. Cuba. Da, no lloran. Sí, señor. Así mismo. Đây là khung cảnh xung quanh cái ngôi nhà của cô Mercedes này, và đây chỉ là một trong rất nhiều những ngôi nhà cổ và xuống cấp trầm trọng như thế này. Chung là không biết các bạn như thế nào, cảm giác như nào, nhưng mà mình không còn cái từ nào để tả cái tâm trạng lúc này. Nói chung là thấy rất là tội nghiệp cho những người dân phải sống trong hoàn cảnh mà sống trong cái tình trạng như này. Đây cái hiên này không biết là còn trụ vững đến bao giờ nữa. Ngay bên này đã là sự hiểm nguy rồi. Và đây các bạn thấy cái nền này, họ cũng đã có vẻ như là cũng đã vá rất nhiều lần rồi. Cái lớp cũ của nó là nó phẳng như này, bây giờ người ta đã sửa lại rất nhiều lần rồi để đi lại. Toàn bộ không gian xung quanh đây, còn bên mái nhà gỗ thì không phải nói, không, đã tàn nát hết rồi. Chỉ có bạn mèo này là không bận tâm về những cái sự nguy hiểm, những cái rủi ro này, vẫn nằm thẳng cẳng nghỉ ngơi và dương mắt nhìn đời. Misu.